Có người đã đứng nhìn Ngài ăn. Không phải bữa tiệc, không phải bàn ăn có khăn trải. Chỉ là một bát cơm trộn lẫn với vài miếng rau, chút đồ ăn người dân dọc đường mang đến, đặt vào bình bát, ăn ngay bên vệ đường. Ngài ăn chậm, im lặng, không nhìn xung quanh, không chọn lựa, không phàn nàn. Ăn xong, bình bát được rửa sạch. Ngài đứng dậy, tiếp tục đi. Không có bữa phụ, không có tráng miệng, không có ý ăn thêm chút nữa cho no. Người đứng nhìn đó về nhà. Tối hôm đó, họ ngồi trước bàn ăn, đĩa thức ăn đầy, cơm nóng, canh bốc khói, điện thoại bên cạnh. Và lần đầu tiên trong đời, họ tự hỏi một câu chưa bao giờ hỏi: mình đang ăn vì điều gì? Chúng ta sẽ đến câu trả lời đó. Nhưng trước tiên, bạn có bao giờ để ý không? Có bao nhiêu lần trong ngày bạn ăn mà không thật sự đói? Trong 13 pháp đầu đà của Phật giáo Nguyên Thủy, có một hạnh gọi là nhất thực, ăn một bữa mỗi ngày, trước giờ ngọ, tức là trước 12 giờ trưa. Không phải nhịn ăn, không phải hành xác, mà là ăn đủ để thân thể có sức tu tập, rồi thôi. Sau 12 giờ trưa, không ăn thêm bất cứ thứ gì, dù ai mang đến, dù thức ăn ngon đến đâu. Ngài giữ hạnh đó mỗi ngày. Và cách Ngài ăn cũng khác với cách chúng ta ăn. Ngài không đặt hàng, không chọn món. Mỗi sáng, Ngài đi khất thực với bình bát. Người dân dọc đường muốn cúng dường thứ gì, Ngài nhận thứ đó. Cơm trắng, cơm nguội, rau luộc, đôi khi chỉ là bánh mì. Tất cả được đặt chung vào bình bát. Ngài ăn tất cả, không phân biệt ngon dở, không để lại thứ mình không thích. Và trong lúc ăn, Ngài ăn trong im lặng, chậm rãi, từng miếng một. Không xem điện thoại, không nói chuyện, không để tâm trí đi lang thang đến chuyện khác trong khi tay đang đưa thức ăn lên miệng. Trong Phật giáo, đó gọi là chánh niệm khi ăn, hoàn toàn có mặt trong hành động đang làm. Không phải kỹ thuật thiền định cao siêu, chỉ là ăn thì ăn, không làm gì khác. Bạn thử nhớ lại bữa ăn sáng hôm nay. Bạn có nhớ mình đã ăn gì không? Bạn có nhớ thức ăn đó có vị gì không? Hay bạn đang ăn trong khi nhìn vào điện thoại, trong khi nghĩ về công việc hôm nay, trong khi nghe tin tức từ TV? Ngài ăn một bữa, nhưng hoàn toàn có mặt trong bữa đó. Chúng ta ăn 3 bữa, nhưng chưa chắc có mặt trong bữa nào. Nếu câu chuyện này đang chạm đến điều gì đó trong bạn, về cách mình đang ăn, về cách mình đang sống với những thứ rất nhỏ mỗi ngày, đăng ký kênh, mình chia sẻ mỗi tuần. Và để lại bình luận ngay bây giờ, bạn ăn bữa sáng hôm nay trong bao nhiêu phút, và bạn có nhớ nó có vị gì không? Có người đã cố năn nỉ Ngài ăn thêm. Buổi chiều, qua giờ ngọ, người dân mang đến thức ăn ngon, nấu riêng, đặc biệt, mang từ nhà ra. Họ nói: thưa thầy, còn nấu riêng cho thầy, thầy ăn một chút cho có sức đi tiếp. Ngài từ chối, nhẹ nhàng, không giận, không giải thích dài dòng. Người dân không hiểu. Họ nghĩ Ngài đang làm khó mình. Họ lo Ngài sẽ kiệt sức. Nhưng Ngài không kiệt sức. Ngài đã đi như vậy, một bữa mỗi ngày, trong nhiều năm. Chú ý vào đây. Chúng ta đang sống trong một xã hội mà thức ăn ở khắp nơi. Bạn mở điện thoại lúc 11 giờ đêm, có thể đặt đồ ăn giao đến nhà trong 30 phút. Bạn buồn, bạn ăn. Bạn vui, bạn ăn để ăn mừng. Bạn chán, bạn mở tủ lạnh đứng nhìn dù không đói. Bạn căng thẳng, bạn ăn để xả stress. Thức ăn không còn chỉ là thức ăn nữa. Nó trở thành cách chúng ta xử lý cảm xúc, cách chúng ta thưởng cho bản thân, cách chúng ta lấp đầy những khoảng trống mà chúng ta không biết gọi tên. Ngài từng nói, đại ý, ăn là để nuôi thân tu tập. Thân này chỉ là phương tiện, như xe cần xăng để chạy, không cần đổ thêm khi bình đã đầy.
Câu đó nghe có vẻ lạnh lùng, như thể Ngài không biết thưởng thức cuộc sống. Nhưng nhìn lại mà xem, ai đang thật sự thưởng thức bữa ăn hơn người ăn một bữa trong im lặng hoàn toàn, từng miếng một, hoàn toàn có mặt, hay người ăn 3 bữa trong khi mắt dán vào màn hình, tai nghe podcast, tay cuộn feed mạng xã hội? Bạn có nhận ra không, chúng ta ăn nhiều hơn, nhưng nếm ít hơn. Chúng ta có nhiều lựa chọn hơn bao giờ hết, nhưng lại ít thỏa mãn hơn bao giờ hết. Và cái cảm giác chưa đủ đó, nó không đến từ dạ dày. Nó đến từ chỗ khác. Và bây giờ, câu trả lời cho người đứng nhìn Ngài ăn hôm đó. Họ về nhà, ngồi trước bàn ăn đầy thức ăn, và tự hỏi, mình đang ăn vì điều gì? Câu trả lời họ tìm được không phải vì đói, mà là vì đã đến giờ ăn. Vì mọi người đang ăn. Vì hôm nay mệt và muốn ăn thứ gì đó ngon để bù lại. Vì đang buồn và thức ăn làm mình dễ chịu hơn một chút. Không có lần nào trong danh sách đó là vì đói thật. Đó là điều Ngài đang chỉ ra, không phải bằng lời giảng, mà bằng cách sống. Khi bạn chỉ ăn một bữa, và chỉ ăn khi thật sự đói, bạn bắt đầu phân biệt được hai thứ mà trước giờ bạn hay lẫn lộn, đói thật và đói giả. Đói thật là thân thể cần nhiên liệu. Đơn giản. Rõ ràng. Đói giả là tâm trí đang cần thứ gì đó, an ủi, kích thích, lấp đầy, và nó mượn dạ dày để nói lên điều đó. Ngài không có đói giả, vì Ngài đã học cách nhận ra sự khác biệt và chỉ đáp ứng thứ thật. Và điều đó, bạn thấy không chỉ là chuyện ăn uống. Nó là cách Ngài tiếp cận mọi thứ trong cuộc sống. Chỉ lấy thứ thật sự cần. Không lấy thêm vì có thể lấy. Không lấy thêm vì người ta đang mời. Một bữa mỗi ngày. Nhưng bữa đó đủ. Và vì đủ, Ngài không cần tìm thêm. Vậy bạn mang gì về từ câu chuyện hôm nay? Thứ nhất, lần tới trước khi ăn, hãy dừng lại một giây và tự hỏi, mình có đói thật không? Không phải để nhịn ăn. Không phải để khổ hạnh theo Ngài. Chỉ để bắt đầu nghe thân thể mình nói chuyện, thứ mà chúng ta đã không làm từ rất lâu rồi. Thứ hai, thử ăn một bữa không có điện thoại, không TV, không podcast. Chỉ ăn thôi. Nếu bạn thấy điều đó quá khó, đó chính là câu trả lời cho câu hỏi mình đang ăn vì điều gì. Thứ ba, Ngài không ăn một bữa để chứng minh mình kỷ luật hơn người. Ngài ăn một bữa vì đó là đủ. Và câu hỏi Ngài để lại cho bạn không phải là bạn có thể ăn ít hơn không, mà là trong cuộc sống của bạn, bạn đang lấy thêm thứ gì mà thật ra bạn đã có đủ rồi. Câu hỏi để lại cho bạn hôm nay, bữa ăn ý nghĩa nhất trong cuộc đời bạn là bữa nào và điều gì làm nó đặc biệt? Để lại bên dưới, mình đọc hết bình luận. Và nếu video này nhắc bạn nhớ đến điều gì đó bạn đã quên, chia sẻ cho một người bạn nghĩ họ cần nghe hôm nay. Đôi khi bài học lớn nhất về cuộc sống lại đến từ một bình bát cơm bên vệ đường.